Mời tất cả mọi người vào video xem cho vui vẻ nhé. Phần 1. Tiểu sử chị Võ Thị Sáu. Tóm tắt tiểu sử và gương chiến đấu anh dũng của anh hùng liệt sĩ Võ Thị Sáu. Chị Võ Thị Sáu, sinh năm 1933 trong một gia đình nghèo ở Đất Đỏ. Cha làm nghề đánh xe ngựa, mẹ bán mì bún tại chợ Đất Đỏ. Đầu năm 1946, thực dân Pháp trở lại chiếm các địa bàn tại Bà Rịa lần thứ hai, trong đó có Đất Đỏ. Thị Sáu lúc ấy cũng vừa tròn 11 tuổi, với bản chất thật thà, hiền lành và chất phác, yêu quê hương, đất nước, nên nhìn thấy những cảnh giết người, cướp của tàn bạo của bọn lính Pháp, trong lòng chị đã hình thành một ý chí căm thù mãnh liệt, sâu sắc bọn thực dân xâm lược. Trước sự đau thương và mất mát của quê hương, đã thúc đẩy các tầng lớp nhân dân trong huyện tham gia kháng chiến chống thực dân Pháp. Trong đó có chị Võ Thị Sáu, cuộc đời chị Sáu gắn bó cách mạng kể từ đó. Năm 1947, lúc 14 tuổi Sáu vừa làm nhiệm vụ mua hàng, vừa làm nhiệm vụ giao liên để nắm tình hình địch và làm mật hộ viên công an xung phong Đất Đỏ. Tuy còn nhỏ tuổi nhưng chị rất mưu trí, lanh lẹ và chị luôn hoàn thành nhiệm vụ được phân công. Năm 1949, chị đã trở thành người đội viên công an xung phong Đất Đỏ. Chị đã dũng cảm, sáng tạo và luôn hoàn thành nhiệm vụ người chiến sĩ công an xung phong, tham gia nhiều trận chiến đấu để bảo vệ quê hương. Trong đó nổi bật nhất là trận đánh diệt tên cai tổng nổi tiếng Ác Ôn ở Đất Đỏ vào năm 1949 và dùng lựu đạn phá cuộc meeting tuyên truyền do Pháp thực hiện tại huyện. Vì vậy, bọn thực dân Pháp vô cùng lo sợ và căm tức đối với hoạt động của đội công an xung phong mà tiên phong là chị Võ Thị Sáu, nên từ đó, bọn chúng ra sức truy lùng giáo giết. Vào tháng 10 năm 1949, trong một chuyến công tác tại Đất Đỏ, chị Sáu đã sa vào tay giặc. Hơn một tháng bị giam giữ tại nhà tù Đất Đỏ và khám đường Bà Rịa. Địch dùng nhiều thủ đoạn tra tấn dã man nhưng chúng vẫn không lấy được một lời khai nào của chị. Sau đó bọn chúng đưa chị về giam giữ ở khám Chí Hòa. Mặc dù bị địch giam giữ nhưng chị Sáu vẫn tiếp tục làm liên lạc cho các đồng chí trong khám và cùng các chị em trong tù đấu tranh buộc địch phải cải thiện cuộc sống trong nhà tù. Tinh thần đấu tranh quyết liệt và không nao núng của chị Sáu cùng những đồng chí trong tù, dù không đủ bằng chứng, nhưng thực dân Pháp cùng bọn tay sai vẫn kết án tử hình và đày chị ra Côn Đảo. Là người chiến sĩ kiên cường, dũng cảm, trung thành, chị Võ Thị Sáu vinh dự được Đảng ủy nhà tù Côn Đảo kết nạp vào Đảng Lao động Việt Nam và công nhận là đảng viên chính thức. Chị Võ Thị Sáu hy sinh vào sáng ngày 23 tháng 1 năm 1952 khi giặc Pháp đưa chị ra xử bắn. Với nét mặt ung dung, bước đi vững chắc, ngẩng cao đầu, cất lên bài hát quốc tế ca. Với tinh thần lạc quan cách mạng, chị đã thể hiện tinh thần bất khuất của người chiến sĩ cộng sản. Chị Võ Thị Sáu hy sinh đã để lại sự thương tiếc vô hạn đối với đồng chí, đồng đội và đồng bào. Đồng thời sự hy sinh của chị là lời tố cáo đanh thép đối với sự dã man và âm mưu hèn hạ của chế độ thực dân Pháp lúc bấy giờ. Chị Võ Thị Sáu là người tử tù đầu tiên ở Côn Đảo, cũng là người nữ tù nhỏ tuổi nhất. Chị đã được nhà nước truy tặng danh hiệu ASLL Vũ trang Nhân dân vào ngày 2 tháng 8 năm 1993. Đó là tấm gương sáng của chị để lại cho chúng ta noi theo. Chúng ta nguyện hết lòng ra sức phấn đấu rèn luyện về thể chất, nâng cao trình độ về mọi mặt để cống hiến cho sự nghiệp xây dựng, bảo vệ quê hương Đất Đỏ nói riêng và cả nước nói chung, đưa đất nước ta ngày càng phát triển phồn vinh, văn minh và giàu đẹp. Phần 2. Tổ quốc và anh hùng. Côn Đảo, Tổ quốc và anh hùng. Từ lâu, tôi háo hức được ra thăm Côn Đảo với bao nỗi niềm day dứt trong lòng. Ở đó có chị Võ Thị Sáu anh hùng và biết bao những tấm gương vì dân, vì nước như anh Lê Hồng Phong, cụ Nguyễn An Ninh, Huỳnh Thúc Kháng, Phan Châu Trinh và rất nhiều tấm gương các vị anh hùng liệt sĩ mà nhân dân ta và thế giới yêu quý kính trọng. Đâu đó, từ sâu thẳm trái tim mình còn vang mãi câu thơ của cụ Trần Cao Vân. Bất đáo côn lôn chân lạc địa, yên chi hoàn hải đại toàn thiên, ngô đồ lạc lạc hưu đa thán, tạo chủ thương thương tự hữu quyền, tối thị anh hùng ma luyện xứ, cổ kim kỳ tự hữu kỳ duyên. Trời ơi, đứng trên đỉnh núi Chúa mà ta mà đọc thơ cụ Trần Cao Vân thì thật thú biết bao. Bạn hỡi, hãy yên tâm, đây là đất long mạch, đất thần tiên mà tạo hóa đã ban cho Tổ quốc ta. Hãy giữ trọn niềm tin và khí tiết để chờ đón đến ngày những người con anh hùng của dân tộc Việt Nam hội tụ đầy đủ về đây thì đất nước này sẽ muôn đời thịnh trị. Ngay cả một cựu tù chính trị ở Côn Đảo, cụ Lê Huân cũng đã viết: Đông Nam hữu nhất đảo, cận vị hào kiệt lâm, lưu lạc nhất đáo thử, giá trị cao thiên câm. Trăng đêm lung linh trên mặt biển,
trong không khí hiền hòa Côn Đảo, ánh trăng hắt ánh sáng về đất liền. Câu thơ của cụ Lê Huân như có sức mạnh thôi thúc ý chí người tù đứng vững bằng đôi chân mình cùng trăng, nước, cỏ cây Côn Đảo nhìn về tương lai cùng tổ quốc mình. Biển Đông Côn Lôn đảo, nổi tiếng rừng anh hùng, rồi đâu đó vảng vất những tác phẩm Côn Lôn thi tập cùng nhà thơ Hán học Lã Xuân Oai năm 1856 đến năm 1890, người Nam Định mà người đời sau cho rằng đây là tập thơ đầu tiên của người Việt Nam viết trong ngục tù thực dân, đế quốc. Còn lại đến ngày nay, ôi một tác phẩm viết dưới giá treo cổ của những năm 1862 năm 1891 ở Côn Đảo, mà nhà thơ đã anh dũng tố cáo chế độ thực dân Pháp tàn bạo dã man ở Côn Đảo. Đó là lòng quả cảm bất khuất của dân tộc Việt Nam sáng chói trên thi ca mà Côn Đảo là nơi phát tích, khởi nguồn thi cảm ấy. Nó trào dâng trong lòng con em đất Việt về tình yêu tổ quốc mình. Ta đọc thi tù tùng thoại của cụ Huỳnh Thúc Kháng năm 1876 đến năm 1947. Người Tam Kỳ Quảng Nam trong tim ta thấy đau nhói khi nghĩ về địa ngục trần gian, Côn Đảo. Song có một con người, một tâm hồn, một chí sĩ yêu nước mà tôi hằng ngưỡng mộ. Đó là luật sư, nhà văn, nhà báo, nhà nghiên cứu tôn giáo, nhà cách mạng Nguyễn An Ninh. Năm 1900 đến năm 1943, 5 lần đi Pháp, 5 lần bị Pháp bắt, 5 lần bị đày ra Côn Đảo và mất ở đây. Một con người có bộ óc thông minh trời phú, Nguyễn An Ninh ngay cả người Pháp, người Nhật cũng phải kính phục. Với bài thơ Sống và Chết của cụ đã thức tỉnh bao trái tim của người Việt Nam yêu nước. Sống mà vô dụng, sống làm chi? Sống chẳng lương tâm, sống ích gì? Sống trái đạo người, sống thêm tuổi. Sống quên ơn nước, nước càng khi. Sống tai như điếc, lòng đâm thẹn. Sống mắt giường đuôi, dạ thấy kỳ. Sống sao cho phải, cho nên sống. Sống để muôn đời sử tạc ghi. Chết sao danh tiếng vẫn còn hoài. Chết đáng là người đủ mắt tai. Chết được dựng hình tên chẳng mục. Chết đưa vào sử chứ không phai. Chết đó rõ ràng danh sống mãi. Chết đây chỉ chết cái hình hài. Chết vì tổ quốc đời khen ngợi. Chết cho hậu thế đẹp tương lai. Thật là hào sảng, xúc động làm cho khí huyết ta trào dâng, cầm bút viết những dòng thơ về tình yêu nhiên nhiên. Con người Côn Đảo, ra Côn Đảo mới hiểu thế nào là nghĩa trang Hàng Dương, nơi mà hơn 20,000 tù nhân bị thực dân Pháp và đế quốc Mỹ đày đọa tra tấn, đánh đập, chém giết nằm xuống trong suốt 113 năm qua. Tôi đã tìm hiểu, biết người bị giam cầm lâu nhất ở Côn Đảo là cụ Trần Xuân Lê, năm 1910 đến năm 1992, người Đà Nẵng ở tù từ năm 1954 năm 1975. Sơn Vương Trương Văn Thoại năm 1908 đến năm 1987, người tù khổ sai thế kỷ, 35 năm. Tôi đau đớn và chua xót cho chị Võ Thị Sáu bị đưa ra đảo một ngày và bị hành quyết, nhưng chị anh dũng hiên ngang mà chúa đảo phải gọi chị là liệt nữ. Ai đến đây trước mộ chị đều mong chị phù hộ cho quốc thái dân a. Chị thiêng lắm, đồng bào ta yêu quý, kính phục chị lắm. Người dân Côn Đảo tưởng tượng hình ảnh chị hiên ngang giữa pháp trường vang lên bài hát Tiến quân ca, lên đàng, cùng nhau đi hùng binh. Một dũng khí mãnh liệt của con cháu bà Trưng, bà Triệu trong tâm trí, trái tim chị. Một sức mạnh nào, một linh giác nhân hạnh nào mà chị có một dũng khí đến như vậy. Một dòng máu Việt Nam anh hùng, bất khuất. Rạng sáng ngày 1952, kẻ thù thực dân Pháp đưa chị ra pháp trường Hàng Dương xử bắn. Chị giằng mảnh khăn đen che mặt. Chị đón nhận mặt trời và trở về với hồn thiêng biển trời Côn Đảo. Hôm nay đứng trước mộ chị ta viết mấy dòng thơ kính mong chị phù hộ nhân dân đất nước mình. Ngày chị đi, em mới chào đời. Chị trẻ lắm, đóa hoa tươi trên đảo. Hồn vĩnh viễn, lìa đời 19 tuổi. Chị hiên ngang trước họng súng quân thù. Em chắp tay trước mộ chị hiền từ. Chị hiện về, lòng em ứa lệ. Chị phả lên tóc em rồi đó. Chị dịu dàng yêu quý. Chị ơi, kia bóng dáng của bà Hoàng Phi Yến đang trở về với nhân quần trong đau khổ chua xót của kiếp người nô lệ dựa vào viện binh nước Pháp cùng vua Gia Long mà tai tiếng, cõng rắn cắn gà nhà, muôn đời. Thật tang thương cho con bà ở Côn Đảo chuỗi ngày bi đát, gió đưa rau cải về trời, rau răm ở lại một đời đắng cay. Nguồn tin Côn Đảo. Phần 3 nhà tù. Di tích quốc gia đặc biệt, di tích lịch sử nhà tù Côn Đảo. Khu di tích lịch sử Côn Đảo, nhà tù Côn Đảo thuộc huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gồm hệ thống nhà tù ở Côn Đảo và các nghĩa trang thuộc hệ thống nhà tù này. Trong lịch sử, chính quyền thực dân Pháp và đế quốc Mỹ đã cho xây dựng 127 phòng giam, 42 xà lim và 504 phòng giam biệt lập.
chuồng cọp tại khu vực Côn Đảo. 1979, khu di tích lịch sử Côn Đảo đã được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích quốc gia, với 17 di tích thành phần. Sau khi đất nước hoàn toàn thống nhất 1975, chức năng của hệ thống nhà tù ở Côn Đảo bị giải thể. 1. Nhà chúa đảo, có tổng diện tích là 18.600 m², gồm các hạng mục, nhà phụ thuộc, nhà ở dành cho nhân viên, nhà chúa đảo, hệ thống sân, vườn có cổng và hàng rào bao quanh. Khu vực này từng là nơi ở và làm việc của 53 đời chúa đảo, trong khoảng thời gian hệ thống nhà tù ở Côn Đảo duy trì hoạt động. Sau ngày giải phóng 1975 đến nay, nhà chúa đảo được sử dụng làm nơi trưng bày của khu di tích lịch sử Côn Đảo. 2. Cầu tàu, nằm tại vị trí trung tâm của bãi biển chính, thuộc thị trấn Côn Đảo, phía trước nhà chúa đảo, được khởi dựng từ năm 1873. Cũng là nơi chứng kiến nỗi cực nhục đầu tiên của những người bị đưa ra đảo tù này. Người chỉ qua đây đã vĩnh viễn yên nghỉ tại Côn Đảo. Số 914 được đặt tên cho cầu cũng là số tù nhân đã bị ngã xuống vì lao dịch, tai nạn trong quá trình lao động khổ sai để xây cầu. Cầu có chiều dài 130 m, rộng 4,8 m, gồm 2 cánh chính và 1 cánh phụ, ở phía mũi tạo hình chữ T. Trại 1. Trại 1 còn được biết đến qua các tên gọi khác như Banh 3, Lao 3, Trại Bắc Ái, Trại Phú Thọ. Trại được xây dựng năm 1928, trên tổng diện tích khoảng 1200 m². Trong đó, diện tích phòng giam là 200 m², gồm 3 dãy kham, nhà y tế, nhà bếp và nhà ăn, phòng giam tập thể và phòng biệt lập, dãy nhà cầm cố. Trước năm 1945, trại giam này có 2 dãy phòng giam tập thể, 1 dãy phòng giam biệt lập, 1 khu nhà bếp và 1 khu bệnh xá, dành để cách ly bệnh kiết lỵ. Sau cách mạng tháng 8, trại giam này được chỉnh trang lại, chỉ còn 2 dãy phòng giam. Các phòng giam được đánh số thứ tự từ 1 đến 8. Dưới thời Mỹ, trại này được xây thêm 2 phòng giam, số 9 và số 10, ở phía sau bệnh xá. Đặc biệt, phòng giam số 10 được Mỹ ngụy dùng làm khu biệt lập để bổ sung cho khu chuồng cọp, nên được ngăn ra 15 khu biệt giam. Người tù bị giam ở đây đã đặt cho nó một biệt danh là biệt lập chuồng gà. Ngoài ra, trong khu vực này còn có Banh 3 Phụ, Banh 3 cùng với Banh 3 Phụ và Trại 5, do Mỹ ngụy xây dựng năm 1962 tạo thành một cụm bao quanh khu biệt lập nổi tiếng, chuồng cọp Pháp. 4. Trại 2. Trại còn có các tên gọi khác như Banh 1, Lao 1, Trại Cộng Hòa. Đến tháng 11 năm 1974, trại này được gọi là Trại Phú Hải. Trại 2 được xây dựng từ năm 1862 và được chỉnh trang kiên cố vào năm 1896 với diện tích 12.040 m², gồm 02 dãy khám giam, 20 xà lim, bệnh xá, nhà nguyện, giảng đường, khu đập đá, câu lạc bộ, nhà giám thị. Được bao bọc bởi 4 bức tường cao hơn 4 mét, xung quanh bố trí nhiều bốt gác. Đây là trại giam lớn và cổ nhất ở Côn Đảo. 5. Trại 3. Trại còn được biết đến qua các tên gọi khác như Banh 2, Lao 2, Trại Nhân Vị, Trại 3, Trại Phú Sơn. Trại được xây dựng năm 1916, nằm cạnh Banh 1, với diện tích 228 m², gồm 13 khám lớn, 14 xà lim, 1 phòng hớt tóc, miếu thờ, phòng y tế, nhà bếp, phòng giám thị, câu lạc bộ và khuôn viên cây xanh, bao quanh là hệ thống tường đá cao 4 mét và nhiều bốt gác. 6. Trại 4. Có tổng diện tích 5.804 m², gồm 8 phòng giam, nhà bếp, nhà kho, bệnh xá, có tường đá dày, cao bao quanh. 7. Trại 5. Có tổng diện tích 594 m², với 12 phòng giam tập thể, được chia làm 3 dãy, mỗi dãy 4 phòng, khu nhà bếp, có tường đá dày, cao khoảng 4 mét bao quanh. 8. Trại 6, tức trại Phú An, có diện tích 140 m², gồm khu A và khu B. Mỗi khu đều có 2 dãy, gồm 10 phòng, 4 xà lim, nhà bếp, bệnh xá, nhà kho. Khu trại này được bao bọc bởi 2 lớp rào, có cổng ngoài và cổng trong. 9. Trại 7, còn có tên gọi khác là trại Phú Bình hay chuồng cọp kiểu Mỹ. Trại có diện tích 788 m², với 8 khu trại giam A, B, C, D, E, F, G
G, H, mỗi khu đều có 48 chuồng cọp, nhà kho, nhà bếp, văn phòng giám thị, bệnh xá. Quanh trại được bao bọc bởi hàng rào dây thép gai và tường bê tông. 10. Trại Vi còn được gọi là trại Phú Hưng, gồm 10 khám giam, được chia thành 2 dãy, cùng các công trình phụ, như nhà giám thị, vọng gác. Bao quanh trại là hệ thống hàng rào dây thép gai. 11. Trại IS, khi Mỹ Ngụy đang cho đổ bê tông nền, đúc cột dựng trại, thì Hiệp định Paris được ký kết nên trại này đã bị bỏ dở. 12. Phòng điều tra, đây là nơi làm việc và lưu trữ hồ sơ hỏi cung. Mọi tù nhân trước khi được nhập giam đều bị hỏi cung tại phòng này. 13. Cầu Ma Thiên Lãnh. Từ năm 1930 đến năm 1945, thực dân Pháp đã cho mở một nhánh đường đến Sở Ông Câu để tiện cho việc kiểm soát tù vượt ngục. Cầu mới xây dựng được 2 mố, mỗi mố cao khoảng 8 mét. Tên cầu do tù nhân lấy tên ngọn núi Ma Thiên Lãnh ở Triều Tiên để đặt. 14. Khu biệt lập Chuồng Bò. Khu vực này là nơi tù nhân lao động khổ sai, đồng thời là nghĩa địa của tù nhân. Bãi Sọ Người, tại đây chính là nghĩa địa đầu tiên ở nhà tù Côn Đảo. Tiếp đến là nghĩa địa Hàng Keo, nghĩa địa Hàng Dương. 15. Lò vôi. Đây là chứng tích điển hình về chính sách bóc lột sức lao động một cách dã man, cùng với chế độ nhà tù hà khắc, thâm độc, nhằm dập tắt ý chí của những người Việt Nam yêu nước bị tù đày tại Côn Đảo. 16. Nhà công quán. Xây dựng cuối thế kỷ 19, diện tích 850 m², là nơi dừng chân của nhạc sĩ người Pháp Jacques Camille Saint-Saëns, danh nhân văn hóa thế giới. Tại đây ông hoàn tất 3 chương cuối vở nhạc kịch bất hủ Branchida. 17. Nghĩa trang Hàng Dương, có diện tích khoảng 20 ha. Đây là nơi yên nghỉ của hàng vạn chiến sĩ cách mạng và đồng bào Việt Nam yêu nước đã lần lượt hy sinh dưới ách tù đày, khổ sai tàn bạo của bọn thực dân và đế quốc. Năm 1992, di tích này đã được đầu tư tôn tạo và chia thành 4 khu. Khu A gồm 688 ngôi mộ có 7 mộ tập thể, với 86 mộ có tên và 602 mộ khuyết danh. Đa phần mộ ở đây được chôn cất từ năm 1945 về trước, trong đó có phần mộ của liệt sĩ cách mạng Lê Hồng Phong và nhà yêu nước Nguyễn An Ninh. Khu B gồm 695 ngôi mộ có 17 mộ tập thể, với 275 mộ có tên và 420 mộ khuyết danh. Đa phần mộ ở đây được chôn cất từ năm 1945 đến 1960, trong đó có phần mộ của nữ anh hùng Võ Thị Sáu và anh hùng Cao Văn Ngọc. Khu 100 gồm 372 ngôi mộ có 1 mộ tập thể, với 329 mộ có tên và 43 mộ khuyết danh. Đa phần mộ ở đây được chôn cất từ năm 1960 đến 1975, trong đó có phần mộ của anh hùng Lê Văn Việt. Khu 500 gồm 148 ngôi mộ, với 11 mộ có tên và 137 mộ khuyết danh. Số mộ này đều được quy tập từ nghĩa địa Hòn Cau và Hàng Keo. Nhà tù Côn Đảo là một di tích đặc biệt, di tích nhà tù. Đây là nơi tập trung nhất hệ thống cai trị tù khét tiếng của Pháp và Mỹ, điển hình về chế độ cưỡng bức, giam cầm, hành hạ và tàn sát các chiến sĩ cách mạng, tù nhân lao động khổ sai đến kiệt sức, là nơi mà kẻ thù hung bạo phải run sợ trước khí phách, khí tiết cách mạng và niềm lạc quan của người tù yêu nước. Nhà tù Côn Đảo cũng là trường học cộng sản, rèn luyện phẩm chất, ý chí của các chiến sĩ cộng sản trên trận tuyến nhà tù, đồng thời là nơi giáo dục truyền thống đấu tranh anh dũng, lòng yêu nước, tinh thần bất khuất của các thế hệ hoạt động cách mạng tiền bối cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau. Với những giá trị lịch sử, văn hóa và khoa học đặc biệt của di tích, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xếp hạng di tích lịch sử nhà tù Côn Đảo là di tích quốc gia đặc biệt, quyết định số 548 QĐ-TTG, ngày 10 tháng 5 năm 2012. Phần cuối cảnh đẹp Côn Đảo. 22 tuyến du lịch Côn Đảo. 1. Cầu tàu du lịch Hòn Tài Hòn Bảy Cạnh. Tàu sẽ đón du khách từ cầu tàu du lịch đưa du khách đến với Hòn Tài. Trên đường đi, khi nhìn về hướng xuất phát, du khách sẽ được ngắm nhìn toàn cảnh vịnh Côn Sơn và trung tâm huyện Côn Đảo được bao bọc xung quanh bởi dãy núi Chúa, núi Sở Giấy và núi Thánh Giá, ngọn núi cao nhất đảo. Và nếu may mắn, du khách có thể bắt gặp cá heo chạy theo tàu hoặc cá dugong vươn mình lên mặt nước để thở ngắm nhìn, hay những con rùa biển Vic đang giao phối nổi lềnh bềnh trên mặt biển mặc cho du khách quay phim, chụp ảnh theo sở thích. Lên Hòn Tài tham quan khu nuôi khỉ mặt đỏ, loài khỉ có tên trong sách đỏ Việt Nam. Sau đó du khách tiếp tục lên tàu đi Hòn Bảy Cạnh,
Trên đường đi có thể dừng lại để câu cá hay lặn xem san hô nhiều màu sắc kỳ ảo với những đàn cá bơi tung tăng. Lên hòn Bảy Cạnh, du khách đi tham quan rừng ngập mặn, dừng chân lại trạm bảo tồn rùa biển để được khám phá dòng đời sinh trưởng của rùa biển, và đặc biệt du khách có thể ở lại đêm trên hòn Bảy Cạnh để xem rùa biển bò lên bãi cát đẻ trứng. 2. Cầu tàu du lịch hòn Bảy Cạnh Hòn Cau sẽ đón du khách từ cầu tàu du lịch đưa du khách đến với hòn Bảy Cạnh. Khi nhìn về hướng xuất phát, du khách sẽ được ngắm nhìn toàn cảnh vịnh Côn Sơn và nhìn từ xa núi Lò Vôi với khu resort Six Senses 5 sao được thiết kế cổ kính và sang trọng. Tàu sẽ đi ngang qua khu nuôi ngọc trai của Côn Đảo, du khách sẽ được xem cách thức nuôi trai. Du khách có thể câu cá hay lặn xem san hô nhiều màu sắc kỳ ảo với những đàn cá bơi tung tăng. Lên hòn Bảy Cạnh, du khách đi tham quan rừng ngập mặn, dừng chân lại trạm bảo tồn rùa biển để được khám phá dòng đời sinh trưởng của rùa biển. Sau đó tàu tiếp tục đưa du khách đến hòn Cau, đây là hòn thứ hai của Côn Đảo có mạch nước ngọt, xem và tìm hiểu nơi giam cầm nhà chiến sĩ Phạm Văn Đồng, tham quan rừng dừa của hòn Cau, thưởng thức nước dừa ngọt lịm tại đây, thư giãn và tắm biển. 3. Cầu tàu du lịch Hòn Tre Lớn Hòn Tre Nhỏ. Tàu đón du khách tại cầu tàu du lịch chạy qua vịnh Côn Sơn đi qua mũi Cá Mập, Cửa Tử, vào cảng Bến Đầm. Trên đường đi du khách có thể gặp cá heo, cá nược hay cá đu gông vươn mình lên mặt nước để thở. Đến hòn tre nhỏ, du khách được chiêm ngưỡng những đàn chim nhạn biển bay trắng cả một góc hòn, xem những đàn gầm ghì trắng và bồ câu Nicoba về đây làm tổ. Đến những vách đá treo leo để xem chim yến làm tổ vào mùa sinh sản. Tàu tiếp tục đưa du khách sang hòn tre lớn để nghỉ ngơi, thư giãn trên bãi biển cát trắng hoang sơ, yên tĩnh hoặc lặn ngắm san hô nhiều màu sắc kỳ ảo với những đàn cá bơi tung tăng trong rạn san hô. Tham quan trạm bảo tồn rùa biển để được khám phá dòng đời sinh trưởng từ khi rùa con mới nở ra, tham gia thả rùa con về với biển. 4. Cầu tàu du lịch Vịnh Đầm Tre. Từ cầu tàu du lịch, tàu sẽ đưa du khách đến vịnh Đầm Tre. Trên đường đi du khách sẽ được thưởng ngoạn những cảnh đẹp của vịnh Côn Sơn. Tàu đi qua núi Lò Vôi với khu resort Six Senses 5 sao được thiết kế cổ kính và sang trọng, ngắm nhìn mũi chim, mũi tàu bể. Đến vịnh Tre, khách thỏa thích lặn ngắm san hô, xem cá và đi tham quan một vòng trong vịnh Đầm Tre. Tại đây du khách dễ dàng gặp những đàn chim gầm ghì trắng, sóc đen, sóc đỏ dạ. Ngang qua khu rừng ngập mặn, tàu sẽ đến hang yến để xem chim yến làm tổ trong mùa sinh sản. Du khách dừng lại trên biển để câu cá giải trí, lên bờ thăm trạm kiểm lâm để tìm hiểu công tác bảo tồn tài nguyên thiên nhiên. 5. Cầu tàu du lịch Hòn Trứng. Từ cầu tàu du lịch du khách đến Hòn Trứng khoảng 1 giờ. Hòn đảo này nằm phía đông bắc đảo Côn Sơn. Nơi đây được xem là thiên đường của các loài chim biển. Đến đây du khách sẽ được tận mắt nhìn một bầu trời trắng xóa với hàng nghìn con chim nhạn biển bay lượn xung quanh. Tại đây, du khách quan sát, cảm nhận được thế giới các loài chim và cảnh quan hoang dã của hòn đảo xinh đẹp này. 6. Cầu tàu du lịch vòng quanh đảo Côn Sơn. Tàu sẽ đón từ cầu tàu du lịch đưa du khách đi qua vịnh Côn Sơn để ngắm nhìn mũi chim, mũi tàu bể và khu rừng nhiệt đới phía đông với những cảnh quan tự nhiên rất đẹp và hoang sơ. Quan sát ngọn hải đăng từ xa và khu mũi Việt Minh nơi có rất nhiều chim yến làm tổ. Tàu tiếp tục đưa du khách đi qua sườn tây của đảo Côn Sơn, nơi có bãi biển Đầm Chầu, bãi Bàng nổi tiếng là bãi tắm đẹp. Ngang qua hòn tre nhỏ, hòn tre lớn xem từng đàn chim nhạn biển, gầm ghì trắng, bồ câu Nicoba, đại bàng biển, bay về làm tổ trong mùa sinh sản. Qua vịnh Bến Đầm, Cửa Tử, đến bãi Nhát nơi có bãi tắm đẹp khi thủy chiều xuống và cùng ngắm cảnh hoàng hôn buông xuống thật đẹp nơi đỉnh tình yêu của Hòn Bà, ngắm mũi Cá Mập và các hòn đảo như Hòn Tài, Hòn Trác, Hòn Bảy Cạnh, Hòn Bông Lan. Từ vịnh Côn Sơn du khách sẽ được nhìn thấy hai ngọn núi cao nhất của Côn Đảo là núi Thánh Giá và núi Chúa. 7. Lặn biển xem san hô và câu cá. Xe đón khách tại thị trấn Côn Sơn đưa đến cầu tàu du lịch, bắt đầu hành trình ra biển. Du khách sẽ được ngắm toàn cảnh đẹp của vịnh Côn Sơn với các hòn bông lan, hòn thỏ, hòn tài, hòn trác, mang kính lặn và ống thở để lặn ngắm xem san hô cùng các loại cá cảnh biển đẹp vào loại bậc nhất của Việt Nam kéo dài từ hòn tài cho đến hòn Bảy Cạnh. Khách có thể vừa ngắm san hô vừa câu cá, xem cách thức ăn mồi của từng loại cá và chọn những con cá muốn câu. 8.
Khám phá đại dương cùng các công ty dịch vụ lặn diving. Từ cầu tàu du lịch, du khách có thể chọn cano hay tàu để làm phương tiện đến các hòn đảo nhỏ khác nhau như hòn Bảy Cạnh, hòn Tài, hòn Tre, hòn Trứng, hòn Chắc hay hòn Cau, nơi có những rạn san hô đẹp vào bậc nhất Việt Nam và cũng là nơi lý tưởng để khám phá thế giới đại dương kỳ thú với hoạt động lặn ngắm san hô. Với các đội ngũ hướng dẫn lặn chuyên nghiệp, du khách sẽ có cơ hội tận mắt ngắm nhìn vương quốc san hô muôn màu, quan sát các loại cá khác nhau bơi từng đàn tung tăng dưới biển. Hấp dẫn hơn, bạn vừa có thể ngắm san hô vừa câu cá và xem cách thức ăn mồi của từng loại cá khác nhau như một trải nghiệm sinh động. 9. Thị trấn Côn Đảo, trụ sở vườn quốc gia Côn Đảo, cầu Ma Thiên Lãnh, bãi Ông Đụng. Từ trung tâm thị trấn Côn Đảo, du khách đi đường Võ Thị Sáu để đến trụ sở vườn quốc gia Côn Đảo. Ở đây du khách sẽ được xem, tìm hiểu về sự đa dạng của thiên nhiên, động vật, thực vật Côn Đảo. Nếu du khách đi bộ đến cầu Ma Thiên Lãnh thì sẽ mất thêm khoảng 15 phút. Ở đây du khách sẽ tìm hiểu sự rùng rợn của quá khứ về nơi Ma Thiên Lãnh, tiếp tục đi theo con đường mòn để tham quan bãi Ông Đụng. Đây là nơi hoàn toàn tĩnh lặng để du khách thoải mái nghỉ ngơi thư giãn, tắm biển, lặn ngắm san hô. 10. Thị trấn Côn Đảo, Sở Dãy, bãi Ông Đụng. Từ trung tâm thị trấn, du khách đi xe hoặc đi bộ đến chân dốc Sở Dãy, mất khoảng 45 phút đi bộ để tham quan tuyến Sở Dãy, tiếp tục đi theo con đường mòn khá dài khoảng 1 giờ trong rừng để đến bãi biển Ông Đụng. Dọc đường đi từ Sở Dãy qua Ông Đụng, du khách sẽ gặp nhiều điều thật thú vị khi nhìn thấy những cây cổ thụ đã hàng trăm năm tuổi cùng với những dây leo to cổ thụ nằm uốn quanh tạo nhiều kiểu dáng lạ mắt hoặc những loài động vật đặc thù của Côn Đảo. Đến điểm dừng chân ở Ông Đụng, du khách thoải mái nghỉ ngơi thư giãn, tắm biển, lặn ngắm san hô. Tiếp tục mất khoảng 25 phút xuyên qua cánh rừng mưa nhiệt đới Ông Đụng, ngang qua di tích lịch sử cầu Ma Thiên Lãnh, du khách sẽ quay về lại thị trấn Côn Đảo sau một vòng của cuộc hành trình xuyên rừng xuống biển và có cơ hội khám phá nhiều điều thú vị. 11. Trung tâm Côn Đảo, khu trồng rừng bảo tồn sinh thái Sở Dãy, dốc 48. Từ trung tâm thị trấn, du khách đi xe hoặc đi bộ đến chân dốc Sở Dãy, mất khoảng 45 phút đi bộ leo lên dốc núi, du khách sẽ đến được khu trồng rừng bảo tồn sinh thái Sở Dãy. Đây là khu vườn cây ăn quả được trồng vào khoảng đầu thế kỷ 20 và hiện nay được vườn quốc gia Côn Đảo cải tạo lại để tạo nguồn cung cấp thức ăn cho động vật hoang dã. Khu vực này cũng đã được trồng bổ sung thêm vào những loại cây gỗ quý. Lên chòi quan sát trên đỉnh núi này để ngắm nhìn toàn cảnh thị trấn Côn Đảo từ trên cao và có thể nhìn thấy khỉ, sóc đen, sóc đỏ dạ trên các cành cây để tìm kiếm thức ăn. 12. Thị trấn Côn Đảo, Hồ An Hải, núi Thánh. Từ trung tâm thị trấn Côn Đảo, du khách đi ô tô, xe máy hoặc xe đạp để đến núi Thánh Giá. Đây là điểm thú vị và thách thức du khách với loại hình du lịch thể thao leo núi, khám phá thiên nhiên, ngắm cảnh thư giãn. Du khách tiếp tục đi ngang qua khu Hồ An Hải, hồ nước ngọt lớn được dùng để cung cấp nước ngọt cho toàn huyện đảo. Tại đây du khách sẽ thú vị khi được ngắm rất nhiều hoa sen đang nở rực rỡ trong hồ và ngạc nhiên khi bắt gặp các loài động thực vật chỉ có ở một vùng phù sa nước ngọt nhưng lại đang hiện hữu ngay giữa biển khơi. Mất khoảng hơn 1 giờ đồng hồ leo núi để đến được ngọn núi Thánh Giá cao 577 m. Đây là ngọn núi cao nhất của Côn Đảo. Để chinh phục đỉnh núi này, du khách sẽ đi xuyên qua những cánh rừng nguyên sinh mát lạnh và được thấy rất nhiều loài động, thực vật rừng quý hiếm và những loài đặc hữu ở Côn Đảo. Cảm giác thật tuyệt khi lên tới đỉnh núi, tất cả những mệt nhọc vừa trải qua của du khách sẽ bị quên đi khi được hòa mình vào một bầu không khí trong lành, với những đám mây bao phủ xung quanh thật mát mẻ. Từ trên đỉnh núi, du khách quan sát toàn cảnh quần đảo Côn Đảo, với rừng, biển cả mênh mông và những hòn đảo nhỏ nằm xung quanh đảo lớn Côn Sơn. 13. Thị trấn Côn Đảo, Mũi Cá Mắc, bãi Nhát Vịnh, bến đầm ngắm Hòn Bà. Từ thị trấn Côn Đảo, du khách sẽ theo con đường ven biển chạy dọc về phía nam và tây nam của đảo Côn Sơn. Trên đường đi, du khách quan sát các hòn đảo nằm ở cạnh hòn đảo Côn Sơn, Mũi Cá Mập, dừng chân ngắm đỉnh Tình Yêu và tắm biển ở bãi Nhát. Khi thủy triều xuống bãi Nhát để lộ ra một bãi cát trắng mịn cùng với nước biển trong xanh rất đẹp và hoang sơ. Tiếp tục đi theo con đường ven biển để đến khu bến đầm, du khách sẽ được tìm hiểu về khu hậu cần nghề cá và cảng biển của Côn Đảo.
Từ cảng bến đầm du khách ngắm hòn Bà chỉ cách hòn Côn Sơn một roi nước hẹp mà người dân ở đảo gọi là Cửa Tử. 14. Trung tâm Côn Đảo Mũi Chim Miếu Cậu Bãi Đầm Chầu. Từ thị trấn Côn Đảo du khách sẽ theo con đường ven biển chạy dọc về phía đông và đông bắc của đảo Côn Sơn. Trên đường đi du khách quan sát các hòn đảo nằm ở cạnh hòn đảo Côn Sơn. Mũi Chim là nơi lý tưởng để quan sát các hòn đảo nhỏ. Tiếp tục đi theo con đường ven biển đến khu Cỏ Ống. Ở đây du khách được chỉ dẫn vào một con đường nhỏ để đến miếu cậu tìm hiểu về câu chuyện bi thương của tình mẫu tử giữa bà Phi Yến và hoàng tử Cải con của vua Gia Long. Theo con đường nhỏ là đến bãi Đầm Chầu, nằm ngay cạnh sân bay Côn Sơn. Đây được xem là bãi biển đẹp nhất ở Côn Đảo với bãi cát vàng rất đẹp mắt. Bãi tắm nơi đây còn rất hoang sơ, chắc chắn là nơi đến thú vị cho du khách khám phá và tham quan khi đến Côn Đảo. 15. Trung tâm Côn Đảo Cỏ Ống Vịnh Đầm Tre. Có hai cách để cho du khách lựa chọn để đi tuyến tham quan này, đi bộ xuyên rừng hoặc đi bằng tàu. Đi bộ xuyên rừng, từ trung tâm Côn Đảo, du khách di chuyển bằng xe, nên đi xe gắn máy, đi theo con đường ven biển chạy dọc về phía đông và đông bắc của đảo Côn Sơn. Đi du khách quan sát các hòn đảo nằm ở cạnh hòn đảo Côn Sơn. Mũi Chim là nơi lý tưởng để quan sát các hòn đảo nhỏ. Tiếp tục đi theo con đường ven biển đến khu Cỏ Ống. Ở đây du khách sẽ mất gần 2 giờ để đi bộ xuyên qua khu rừng nguyên sinh Côn Đảo. Du khách sẽ đi qua đỉnh núi Yên Ngựa với những hòn đá treo leo. Trên đường đi, sẽ bắt gặp nhiều loài động vật hoang dã như khỉ, sóc, kỳ đà, bồ câu Nicobar và rất nhiều cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi. Những dây leo to cổ thụ nằm uốn quanh tạo nhiều kiểu dáng lạ mắt của khu rừng này cùng những loài thực vật quý hiếm như dầu, cẩm lai, lát hoa, găng. Du khách sẽ nhanh chóng đến vịnh Đầm Tre. Ở đây, du khách sẽ được thỏa thích bơi ngắm san hô và đi tham quan khu rừng ngập mặn, đến hang yến để xem chim yến làm tổ trong mùa sinh sản. Đi bằng tàu, từ cầu tàu du lịch, tàu sẽ đưa du khách đến vịnh Đầm Tre. Trên đường đi du khách sẽ được ngắm nhìn toàn cảnh vịnh Côn Sơn và nhìn từ xa núi Lò Vôi với khu resort Six Senses 5 sao được thiết kế cổ kính và sang trọng. 16. Trung tâm Côn Đảo Hang Đức Mẹ Bãi Ông Đụng. Từ trung tâm Côn Đảo, đi đường Võ Thị Sáu để đến điểm tham quan hang Đức Mẹ, du khách nên bắt đầu đi trước lúc bình minh để nghe được vũ điệu hót của các loài chim rừng khi bình minh vừa hé sáng. Trên đường đi du khách dừng chân để tìm hiểu thêm về di tích Cầu Ma Thiên Lãnh. Từ đây đi theo bảng chỉ dẫn sẽ mất khoảng 15 phút đi lên các nấc đá, xuyên qua rừng để đến hang Đức Mẹ, một hang đá nhỏ do người Pháp tìm thấy và chọn nơi này làm nơi đặt tượng thờ Đức Mẹ Maria để đến cầu nguyện trong những năm chiếm đóng ở đây. Tiếp tục băng qua cánh rừng mưa nhiệt đới mất khoảng 30 phút, du khách đến bãi Ông Đụng, dừng lại để đọc các bảng diễn giải môi trường để tìm hiểu thêm về sự đa dạng của hệ sinh thái rừng. Bãi Ông Đụng là một vịnh nhỏ nằm đảo lớn Côn Sơn. Đây là nơi hoàn toàn tĩnh lặng để du khách thoải mái nghỉ ngơi thư giãn, tắm biển, lặn ngắm san hô. 17. Di tích Dinh Chúa Đảo Cầu Tàu 914 Trại Phú Hải Trại Phú Sơn Mũi Cá Mập Bãi Nhát Vịnh Bến Đầm. Trên đường Tôn Đức Thắng là khu di tích Cầu Tàu 914 và khu di tích Dinh Chúa Đảo nằm đối diện. Dinh Chúa Đảo là nơi sống và làm việc của 53 đời Chúa Đảo trong suốt 113 năm người Pháp và người Mỹ cai trị nhà tù Côn Đảo từ năm 1862 đến năm 1975. Từ đây du khách mất khoảng 5 phút để đi bộ qua tham quan khu trại Phú Hải và trại Phú Sơn. Đây là nơi giam cầm các lớp tù nhân từ thuở Cần Vương, văn thân chống Pháp như Chí sĩ Ngô Đức Kế, Đặng Nguyên Cẩn, Lã Xuân Oai, Phan Chu Trinh, đến nhiều chiến sĩ cách mạng Việt Nam như Tôn Đức Thắng, Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, đến thế hệ sinh viên học sinh xuống đường chống Mỹ Thiệu. Du khách sẽ đi theo con đường ven biển về hướng Tây Nam của đảo Côn Sơn để đến vịnh Bến Đầm. Trên đường đi du khách quan sát các hòn đảo nằm ở cạnh hòn đảo Côn Sơn. Mũi Cá Mập sẽ là nơi lý tưởng để quan sát các hòn đảo, dừng chân ngắm đỉnh Tình Yêu và tắm biển ở Bãi Nhát. Khi thủy triều xuống Bãi Nhát để lộ ra một bãi cát trắng mịn cùng với nước biển trong xanh rất đẹp và hoang sơ.
Tiếp tục đi theo con đường ven biển để đến khu bến đầm, du khách sẽ được tìm hiểu về khu hậu cần nghề cá và cảng biển của Côn Đảo. Từ cảng bến đầm, du khách ngắm hòn Bà chỉ cách hòn Côn Sơn một roi nước hẹp mà người dân ở đảo gọi là Cửa Tử. 18. Di tích Dinh Chúa Đảo, cầu tàu 914, nhà tưởng niệm Võ Thị Sáu, bảo tàng khu chuồng cọp Pháp, khu chuồng cọp Mỹ, miếu cậu bãi đầm Chầu. Trên đường Tôn Đức Thắng là khu di tích cầu tàu 914 và khu di tích Dinh Chúa Đảo nằm đối diện. Dinh Chúa Đảo nơi sống và làm việc của 53 đời Chúa Đảo trong suốt 113 năm người Pháp và người Mỹ cai trị nhà tù tại Côn Đảo từ năm 1862 đến năm 1975. Tiếp tục đi theo con đường ven biển về hướng Đông Bắc, du khách dừng lại để thăm nhà tưởng niệm Võ Thị Sáu, tham quan bảo tàng Côn Đảo và tham quan khu biệt lập chuồng cọp Pháp và chuồng cọp Mỹ. Đây là nơi người Pháp và người Mỹ đã giam cầm, đày ải bao thế hệ chiến sĩ cách mạng, những người yêu nước Việt Nam, đồng thời là nơi thể hiện khí phách kiên cường đấu tranh của tập thể tù nhân bị giam giữ tại đây. Đến khu Cỏ Ống, du khách được chỉ dẫn vào một con đường nhỏ để đến miếu cậu. Du khách sẽ được tìm hiểu về câu chuyện bi thương của tình mẫu tử giữa bà Phi Yến và hoàng tử Cải, con của vua Gia Long. Tiếp tục theo con đường nhỏ đến bãi đầm Chầu cạnh sân bay Côn Sơn, bãi biển hoang sơ và đẹp nhất Côn Đảo với bãi cát vàng. 19. Trung tâm Côn Đảo, nghĩa trang Hàng Dương, đền thờ Côn Đảo, di tích chuồng bò, miếu bà Phi Yến, hồ An Hải, chùa Núi Một. Từ trung tâm Côn Đảo, xe đưa du khách đến viếng nghĩa trang Hàng Dương, nơi có hàng vạn chí sĩ yêu nước yên nghỉ, thăm đền thờ Côn Đảo. Du khách lên xe đi đường Võ Thị Sáu để đến khu chuồng bò bãi Sọ Người. Đây là nơi bọn Mỹ ngụy đã đưa tù chính trị chống chào cờ bị còng xiềng cầm cố lâu ngày bị teo cơ bại liệt về giam. Tiếp tục đi theo đường ven núi để đến viếng nơi thờ Thứ Phi Hoàng Phi Yến, vợ của vua Nguyễn Ánh, hay còn gọi là An Sơn Miếu. Vào ngày 18 tháng 10 âm lịch, hàng năm người dân Côn Đảo long trọng tổ chức lễ giỗ cho bà. Chỉ mất một đoạn đường ngắn để du khách đến chùa Núi Một, Vân Sơn Tự, được khởi công tôn tạo ngày 13 tháng 8 năm 2010, khánh thành vào ngày 4 tháng 12 năm 2011. Di tích Vân Sơn Tự là công trình kiến trúc văn hóa, mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam. 20. Trung tâm Côn Đảo, di tích chuồng bò, miếu bà Phi Yến, chùa Núi Một, cửa hàng trưng bày ngọc trai Côn Đảo, siêu thị mini quà tặng Côn Đảo. Du khách đi đường Võ Thị Sáu để đến khu chuồng bò bãi Sọ Người là nơi bọn Mỹ ngụy đã đưa tù chính trị chống chào cờ bị còng xiềng cầm cố lâu ngày bị teo cơ bại liệt về giam ở đây. Đi tiếp theo con đường ven núi để đến viếng nơi thờ Thứ Phi Hoàng Phi Yến, vợ của vua Nguyễn Ánh, hay còn gọi là An Sơn Miếu. Vào ngày 18 tháng 10 âm lịch, hàng năm người dân Côn Đảo long trọng tổ chức lễ giỗ cho bà. Chỉ mất một đoạn đường ngắn, du khách đến chùa Núi Một, Vân Sơn Tự, được khởi công tôn tạo ngày 13 tháng 8 năm 2010, khánh thành vào ngày 4 tháng 12 năm 2011. Vân Sơn Tự là công trình kiến trúc văn hóa, mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam. Xe đưa du khách đến khu trưng bày sản phẩm ngọc trai của Côn Đảo trên đường đi bến đầm. Ở đây có rất nhiều sản phẩm mỹ nghệ được làm từ ngọc trai nuôi tại vùng biển Côn Đảo. Du khách chọn mua cho mình một sản phẩm ưng ý và điểm dừng chân cho du khách mua sắm quà lưu niệm tại siêu thị mini quà tặng Côn Đảo, nơi tập trung hầu hết các sản phẩm mỹ nghệ của Côn Đảo. 21. Trung tâm Côn Đảo, bãi Dương, vịnh Đầm Tre. Từ trung tâm Côn Đảo, xe đón du khách đến cầu tàu du lịch. Du khách xuống tàu bắt đầu hành trình ra biển. Trên đường đi, du khách sẽ được thưởng ngoạn phong cảnh tuyệt đẹp của vịnh Côn Sơn và nếu may mắn sẽ bắt gặp được những đàn cá heo bơi lượn theo tàu hay cặp rùa biển vích đang giao phối, nổi lềnh bềnh trên biển, mặc cho du khách chụp ảnh, quay phim. Tàu đưa du khách đến bãi Dương, nằm ở phía tây nam của hòn Bảy Cạnh, phóng tầm mắt nhìn về thị trấn Côn Sơn, dừng lại để câu cá giải trí, sau đó lên bờ để tham quan khu bảo tồn rùa biển và tìm hiểu sự đa dạng của hệ sinh thái ven biển. Tiếp tục lên tàu đi về hướng đông bắc, ngang qua mũi Tàu Bể, vịnh Bãi Vông để đến vịnh Đầm Tre, tham quan khu rừng ngập mặn với nhiều loài động thực vật quý hiếm, đặc hữu, hoang dã, bơi với ống thở để xem san hô và xem cá biển rất nhiều màu sắc.
xem chim yến làm tổ trong mùa sinh sản và nhiều loài sinh vật biển quý lạ. 22. Trung tâm Côn Đảo hang Đức Mẹ đất thắm Bãi Bàng. Từ trung tâm Côn Đảo, du khách theo đường Võ Thị Sáu đến một con đường nhỏ để bắt đầu cho chuyến tham quan leo núi xuyên qua những cánh rừng. Đây là tuyến du lịch rất thích hợp cho những du khách thích vận động leo núi. Du khách nên bắt đầu đi trước lúc bình minh để nghe được vũ điệu hót của các loài chim rừng khi bình minh vừa hé sáng. Trên đường đi, du khách dừng chân để tìm hiểu thêm về di tích cầu Ma Thiên Lãnh. Từ đây đi theo bảng chỉ dẫn mất khoảng 15 phút đi lên các nấc đá, xuyên qua rừng để đến hang Đức Mẹ, một hang đá nhỏ do người Pháp tìm thấy và chọn nơi này làm nơi đặt tượng thờ Đức Mẹ Maria để đến cầu nguyện trong những năm chiếm đóng. Tiếp tục đi theo các nấc thang đá, băng qua cánh rừng mưa nhiệt đới tận hưởng một bầu không khí trong lành, mát lạnh, cùng khám phá các loài động thực vật quý hiếm của rừng nguyên sinh. Du khách mất khoảng 20 phút để đến bãi biển đất thắm Bãi Bàng. Tất cả những mệt nhọc vừa trải qua của du khách sẽ bị quên đi khi trước mắt hiện ra một bãi cát trắng mịn cùng với một làn nước biển trong xanh. Nơi đây còn rất nổi tiếng bởi một con suối hồ, nước suối mát lạnh và trong veo chảy từ một vách đá thẳng đứng trên núi cao xuống bãi biển. Nếu thấy hay thì cho mình xin một like, bình luận, chia sẻ và đăng ký để cho mình có thêm động lực ra nhiều video kế tiếp hay và bổ ích hơn. Bye, hẹn gặp lại.